Hai con tàu Iran rời một cảng hóa chất khổng lồ ở miền Nam Trung Quốc. Ban đầu, điều đó trông giống như một chuyến vận tải công nghiệp bình thường. Nhưng khi dữ liệu theo dõi tàu biển, hình ảnh vệ tinh và hồ sơ trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ được các nhà phân tích kiểm tra kỹ hơn, câu chuyện bắt đầu trở nên đáng chú ý. Theo phân tích của Washington Post, những con tàu này được cho là đã rời cảng Gao Lan ở Chu Hải với sodium perchlorate, một hóa chất có thể được dùng để sản xuất nhiên liệu rắn cho tên lửa. Trong bối cảnh các cuộc tấn công giữa Iran, Mỹ và Israel đã xảy ra và kho tên lửa của Tehran được cho là đã bị hao hụt sau các đợt không kích gần đây. Nghi vấn này lập tức khiến nhiều chuyên gia an ninh chú ý. Nếu những chuyến tàu này thực sự đang vận chuyển nguyên liệu cho tên lửa, điều đó có thể cho thấy Iran đang gấp rút khôi phục năng lực tấn công của mình. Nhưng một câu hỏi lớn hơn bắt đầu xuất hiện, liệu những con tàu này chỉ chở hóa chất công nghiệp hay còn có những thiết bị quân sự khác đang được vận chuyển âm thầm trên biển? Và nếu có, đó có thể là những loại vũ khí nào? Hãy cùng Hồ sơ Quân giới bóc tách toàn bộ hồ sơ này ngay sau đây. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích quân sự nóng nhất thế giới. Trong nhiều năm qua, phần lớn những câu chuyện liên quan đến chương trình tên lửa của Iran thường bắt đầu từ các bãi phóng trong sa mạc, các bệ phóng di động hoặc những đoạn video thử nghiệm tên lửa được phát sóng trên truyền hình. Nhưng đôi khi, những dấu hiệu đầu tiên của một chương trình quân sự lại xuất hiện ở những nơi ít ai chú ý hơn nhiều. Đầu tháng này, các hệ thống theo dõi tàu biển quốc tế ghi nhận một chuyển động khá bình thường nếu nhìn thoáng qua. Hai tàu vận tải mang cờ Iran rời cảng Gao Lan ở Chu Hải và bắt đầu hành trình ra biển. Trên bề mặt, đây chỉ là một chuyến vận tải hàng hóa công nghiệp như hàng nghìn chuyến tàu khác mỗi ngày. Tuy nhiên, đối với các nhà phân tích an ninh theo dõi chặt chẽ các hoạt động vận tải liên quan đến Iran, sự kiện này nhanh chóng trở thành một chi tiết đáng chú ý. Theo dữ liệu theo dõi tàu biển và phân tích của các tổ chức nghiên cứu, hai con tàu này có tên Sabzis và Bazin. Cả hai đều thuộc hãng vận tải biển quốc doanh Iran, Islamic Republic of Iran Shipping Lines, thường được gọi là IRSL. Đây không phải là một công ty vận tải bình thường trong mắt các cơ quan phương Tây. Trong nhiều năm qua, IRSL đã bị Mỹ, Anh và Liên minh châu Âu đưa vào danh sách trừng phạt với cáo buộc từng hỗ trợ các hoạt động mua sắm liên quan đến chương trình quân sự của Iran. Chính vì vậy, các chuyến đi của những con tàu thuộc IRSL thường được theo dõi kỹ hơn nhiều so với các tàu thương mại khác. Điểm đáng chú ý tiếp theo nằm ở nơi hai con tàu này neo đậu trước khi rời đi. Cảng Gao Lan ở Chu Hải không phải là một cảng container khổng lồ như Thượng Hải hay Ninh Ba. Thay vào đó, đây là một trung tâm lưu trữ và vận chuyển hóa chất công nghiệp quy mô lớn ở miền Nam Trung Quốc. Khu vực này được biết đến với các bể chứa khổng lồ, các kho hóa chất và hệ thống bốc rỡ chuyên dụng cho nhiều loại hóa chất khác nhau được sử dụng trong sản xuất công nghiệp. Vì vậy, việc các tàu nước ngoài ghé cảng để nhận hàng hóa hóa chất không phải là điều hiếm gặp. Nhưng trong trường hợp của hai con tàu Iran, một chi tiết khác bắt đầu khiến nhiều chuyên gia chú ý. Theo phân tích được Washington Post công bố dựa trên dữ liệu theo dõi tàu biển, hình ảnh vệ tinh và hồ sơ trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ, nhiều chuyên gia nghi ngờ rằng loại hàng hóa được bốc lên hai con tàu này có thể là sodium perchlorate. Đây là một hợp chất hóa học có nhiều ứng dụng trong công nghiệp, nhưng đồng thời cũng có vai trò quan trọng trong ngành công nghiệp tên lửa. Sodium perchlorate có thể được sử dụng để sản xuất ammonium perchlorate, một thành phần quan trọng trong nhiên liệu rắn cho tên lửa. Đối với những người không quen với công nghệ tên lửa, chi tiết này có thể nghe có vẻ không quá đặc biệt. Nhưng trong thế giới của các chương trình vũ khí hiện đại, nhiên liệu rắn đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Khác với tên lửa sử dụng nhiên liệu lỏng cần được nạp nhiên liệu ngay trước khi phóng, các tên lửa sử dụng nhiên liệu rắn có thể được lưu trữ trong thời gian dài và sẵn sàng phóng trong thời gian rất ngắn. Điều này khiến chúng trở thành công cụ răn đe hiệu quả trong nhiều chiến lược quân sự hiện đại. Trong nhiều năm qua, Iran đã đầu tư đáng kể vào việc phát triển các loại tên lửa sử dụng nhiên liệu rắn. Một số loại tên lửa trong kho vũ khí của Tehran được cho là sử dụng loại động cơ này, giúp chúng có thể được triển khai nhanh chóng trong trường hợp xảy ra xung đột. Vì vậy, bất kỳ nguồn cung nào liên quan đến nguyên liệu sản xuất nhiên liệu rắn đều có thể trở thành một yếu tố quan trọng trong khả năng duy trì chương trình tên lửa của Iran. Bối cảnh hiện tại càng khiến câu chuyện trở nên đáng chú ý hơn. Trong thời gian gần đây, các cuộc tấn công giữa Iran, Mỹ và Israel đã xảy ra tại nhiều khu vực trong Trung Đông. Một số báo cáo cho rằng các cuộc không kích và các hoạt động quân sự đã khiến kho tên lửa của Iran bị hao hụt đáng kể. Trong tình huống đó, việc khôi phục năng lực sản xuất và bổ sung lại kho tên lửa có thể trở thành một ưu tiên quan trọng đối với Tehran. Những điều khiến nhiều nhà phân tích an ninh chú ý không chỉ nằm ở bản thân loại hóa chất này. Sodium perchlorate trên thực tế không phải là một vật liệu bị cấm hoàn toàn trong thương mại quốc tế. Nó có nhiều ứng dụng hợp pháp trong công nghiệp dân sự. Chính vì vậy, việc vận chuyển hợp chất này không nhất thiết đồng nghĩa với việc nó sẽ được sử dụng cho mục đích quân sự. Tuy nhiên, khi một hợp chất có thể được sử dụng trong cả công nghiệp dân sự lẫn chương trình tên lửa xuất hiện trong các tuyến vận tải liên quan đến một quốc gia đang phát triển vũ khí, các câu hỏi gần như chắc chắn sẽ được đặt ra. Ngoài ra còn một yếu tố khác khiến câu chuyện này trở nên phức tạp hơn. Theo dữ liệu tàu biển, không chỉ có hai con tàu Sabzis và Bazin từng ghé cảng Gao Lan trong thời gian gần đây. Một số báo cáo cho thấy trong năm nay đã có nhiều tàu khác thuộc IRSL từng dừng tại cảng hóa chất này. Điều đó làm dấy lên nghi vấn rằng đây có thể không chỉ là một chuyến vận chuyển đơn lẻ, mà có thể là một tuyến vận chuyển được sử dụng nhiều lần. Nếu điều đó là đúng,
câu chuyện có thể vượt xa phạm vi của một lô hàng hóa chất công nghiệp đơn giản. Trong thế giới của các chương trình quân sự bí mật, những tuyến vận tải như vậy đôi khi đóng vai trò như những mạch máu cung cấp nguyên liệu và linh kiện cho các dự án quốc phòng. Và trong nhiều trường hợp, những tuyến vận chuyển này có thể kéo dài qua nhiều quốc gia, nhiều công ty trung gian và nhiều loại hàng hóa khác nhau. Chính vì vậy, một số chuyên gia an ninh bắt đầu đặt ra một câu hỏi khác. Nếu các con tàu này thực sự đang vận chuyển nguyên liệu hóa học liên quan đến nhiên liệu tên lửa, liệu đó có phải là tất cả những gì đang nằm trong khoang tàu? Hay có khả năng những chuyến vận tải như vậy còn liên quan đến các thiết bị, linh kiện hoặc công nghệ quân sự khác? Trong những năm gần đây, Iran đã mở rộng đáng kể nhiều lĩnh vực trong chương trình quân sự của mình. Ngoài tên lửa đạn đạo, Tehran cũng phát triển các loại máy bay không người lái tấn công, tên lửa chống hạm và nhiều hệ thống vũ khí khác. Một số nguồn tin quốc tế cũng từng nhắc đến khả năng Iran quan tâm đến các hệ thống phòng không hiện đại hoặc công nghệ tên lửa từ nước ngoài. Cho đến thời điểm này, chưa có bằng chứng công khai nào cho thấy các tàu Iran rời cảng Golan đang chở bất kỳ hệ thống vũ khí hoàn chỉnh nào. Nhưng chính sự thiếu rõ ràng đó lại khiến câu chuyện trở nên đáng chú ý đối với các nhà phân tích. Bởi vì trong nhiều chương trình quân sự bí mật, những yếu tố quan trọng nhất không phải lúc nào cũng là vũ khí hoàn chỉnh. Đôi khi đó chỉ là những nguyên liệu, linh kiện hoặc thiết bị nhỏ bé, nhưng có thể trở thành mắt xích trong một chuỗi sản xuất lớn hơn nhiều. Và đó là lý do vì sao hai con tàu rời cảng Chu Hải đầu tháng này lại nhanh chóng trở thành chủ đề được theo dõi bởi nhiều cơ quan phân tích an ninh trên thế giới. Bởi nếu những nghi vấn này là đúng, những gì đang diễn ra trên biển có thể chỉ là bước đầu của một câu chuyện lớn hơn nhiều liên quan đến chương trình tên lửa của Iran và sự cân bằng quân sự trong khu vực Trung Đông. Khi các thông tin về hai con tàu rời, cảng Golan bắt đầu được phân tích kỹ hơn, câu hỏi quan trọng nhất không còn chỉ là chúng đã rời cảng khi nào hay đi theo tuyến đường nào. Điều khiến nhiều chuyên gia chú ý nhất là loại hàng hóa có thể đã được bốc lên tàu trước khi chúng rời Trung Quốc. Sodium perchlorate nghe có vẻ chỉ là một hợp chất hóa học kỹ thuật, nhưng trong lĩnh vực công nghệ tên lửa, nó lại có vai trò đặc biệt quan trọng. Đây là một tiền chất có thể được sử dụng để sản xuất ammonium perchlorate, một trong những thành phần then chốt của nhiên liệu rắn dùng cho nhiều loại rocket và tên lửa hiện đại. Đối với những người không quen với công nghệ tên lửa, một hợp chất hóa học có thể không mang nhiều ý nghĩa. Nhưng trong thế giới của các chương trình vũ khí hiện đại, nhiên liệu rắn là một yếu tố mang tính chiến lược. Khác với các hệ thống sử dụng nhiên liệu lỏng cần được nạp nhiên liệu ngay trước khi phóng, tên lửa nhiên liệu rắn có thể được lưu trữ trong thời gian dài và sẵn sàng hoạt động gần như ngay lập tức. Khi nhiên liệu đã được tích hợp sẵn trong thân tên lửa, toàn bộ hệ thống có thể được vận chuyển, cất giấu và triển khai nhanh chóng. Điều này cho phép các lực lượng quân sự duy trì khả năng phản ứng nhanh ngay cả khi cơ sở hạ tầng của họ bị tấn công. Chính vì lý do đó mà nhiều chương trình tên lửa hiện đại đã chuyển sang sử dụng nhiên liệu rắn cho các hệ thống chiến lược của mình. Loại nhiên liệu này giúp các tên lửa có thể được triển khai trên các bệ phóng di động, được cất giữ trong các hầm ngầm hoặc được phân tán trên nhiều khu vực khác nhau để tránh bị phá hủy trong một cuộc tấn công phủ đầu. Trong nhiều học thuyết quân sự, khả năng phóng nhanh và khả năng sống sót của lực lượng tên lửa là yếu tố then chốt trong việc duy trì năng lực răn đe. Trong trường hợp của Iran, khái niệm răn đe này đóng vai trò đặc biệt quan trọng. Trong nhiều năm qua, Tehran đã phát triển một trong những chương trình tên lửa lớn nhất Trung Đông. Kho vũ khí của nước này bao gồm nhiều loại tên lửa với tầm bắn khác nhau, từ các hệ thống chiến thuật tầm ngắn cho đến các tên lửa đạn đạo tầm trung. Một số trong số đó được cho là sử dụng động cơ nhiên liệu rắn, cho phép chúng được triển khai nhanh chóng khi cần thiết. Chính vì vậy, việc duy trì nguồn cung các hóa chất có thể được sử dụng trong sản xuất nhiên liệu rắn trở thành một yếu tố đáng chú ý. Nếu một quốc gia có thể tiếp cận ổn định với những nguyên liệu này, họ có thể duy trì khả năng sản xuất động cơ tên lửa trong thời gian dài. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh quốc gia đó phải đối mặt với các lệnh trừng phạt và các hạn chế thương mại. Nhưng điều khiến nhiều cơ quan an ninh chú ý không chỉ là bản thân loại hóa chất này. Sodium perchlorate trên thực tế không phải là một vật liệu bị cấm hoàn toàn trong thương mại quốc tế. Nó có nhiều ứng dụng hợp pháp trong các ngành công nghiệp khác nhau. Điều đó có nghĩa là một lô hàng sodium perchlorate có thể được vận chuyển hợp pháp qua nhiều tuyến thương mại mà không vi phạm trực tiếp các quy định quốc tế. Chính điểm này tạo ra một vùng xám trong hệ thống kiểm soát công nghệ tên lửa. Một hợp chất hóa học có thể được sử dụng cho mục đích dân sự, nhưng nếu được xử lý và chuyển đổi theo một quy trình nhất định, nó cũng có thể trở thành nguyên liệu cho một chương trình vũ khí. Điều này khiến việc theo dõi và kiểm soát các dòng chảy của những hóa chất như vậy trở nên cực kỳ phức tạp. Trong nhiều trường hợp, các cơ quan giám sát chỉ có thể dựa vào các dấu hiệu gián tiếp để xác định liệu một lô hàng có khả năng liên quan đến chương trình quân sự hay không. Trong trường hợp của hai con tàu Iran rời cảng Golan, những dấu hiệu gián tiếp đó bắt đầu xuất hiện. Cảng Golan là một trung tâm hóa chất lớn, nhưng việc nhiều tàu thuộc cùng một hãng vận tải bị trừng phạt ghé cùng một cảng trong một khoảng thời gian ngắn đã khiến nhiều nhà phân tích đặt câu hỏi. Một số báo cáo cho thấy trong năm nay đã có nhiều tàu thuộc IRSL từng dừng tại khu vực này trước khi tiếp tục hành trình. Nếu các chuyến tàu này thực sự liên quan đến việc vận chuyển nguyên liệu hóa học, điều đó có thể cho thấy sự tồn tại của một tuyến cung ứng ổn định. Trong thế giới của các chương trình quốc phòng, những tuyến cung ứng như vậy thường đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì năng lực sản xuất vũ khí. Các nguyên liệu, linh kiện và thiết bị có thể được vận chuyển qua nhiều tuyến đường khác nhau trước khi đến được nơi sử dụng cuối cùng.
Và đây chính là điểm khiến nhiều chuyên gia bắt đầu chú ý hơn đến câu chuyện này. Nếu một tuyến vận chuyển nguyên liệu thực sự tồn tại, nó có thể đang hỗ trợ cho một hệ thống sản xuất lớn hơn nhiều. Trong nhiều chương trình quân sự hiện đại, vũ khí hoàn chỉnh chỉ là phần cuối của một chuỗi cung ứng phức tạp. Trước khi một tên lửa được lắp ráp hoàn chỉnh, hàng loạt nguyên liệu và linh kiện khác nhau phải được cung cấp cho các nhà máy sản xuất. Nhưng khi các nhà phân tích bắt đầu xem xét kỹ hơn các tuyến vận chuyển, một câu hỏi khác cũng xuất hiện. Nếu những chuyến tàu như Sabzis và Bazin thực sự đang vận chuyển nguyên liệu liên quan đến nhiên liệu tên lửa, liệu đó có phải là tất cả những gì đang nằm trong khoang tàu? Trong nhiều trường hợp trước đây, các chương trình quân sự bí mật không chỉ dựa vào một loại hàng hóa duy nhất, chúng thường liên quan đến nhiều loại thiết bị, linh kiện và công nghệ khác nhau. Iran trong những năm gần đây đã mở rộng đáng kể nhiều lĩnh vực trong chương trình quân sự của mình. Ngoài tên lửa đạn đạo, Tehran còn phát triển các loại máy bay không người lái tấn công, tên lửa chống hạm và nhiều hệ thống vũ khí khác. Một số nguồn tin quốc tế cũng từng nhắc đến khả năng Iran quan tâm đến các hệ thống phòng không hoặc công nghệ tên lửa từ nước ngoài. Cho đến thời điểm này, chưa có bằng chứng công khai nào cho thấy các tàu Iran rời cảng Gaulan đang chở bất kỳ hệ thống vũ khí hoàn chỉnh nào. Tuy nhiên, chính sự thiếu rõ ràng đó lại khiến câu chuyện trở nên đáng chú ý đối với các nhà phân tích. Bởi vì trong nhiều chương trình quân sự bí mật, những yếu tố quan trọng nhất không phải lúc nào cũng là vũ khí hoàn chỉnh. Đôi khi đó chỉ là những nguyên liệu hoặc linh kiện nhỏ bé, nhưng khi được kết hợp lại, chúng có thể trở thành nền tảng cho cả một chương trình sản xuất vũ khí. Và đó là lý do vì sao các tuyến vận chuyển liên quan đến những hợp chất hóa học như sodium perchlorate lại được theo dõi chặt chẽ. Bởi vì nếu những nghi vấn này là đúng, những chuyến tàu rời cảng Chu Hải có thể không chỉ đang chở hóa chất công nghiệp. Chúng có thể là một phần của một chuỗi cung ứng đang âm thầm duy trì năng lực tên lửa của Iran trong bối cảnh khu vực Trung Đông ngày càng bất ổn. Khi câu chuyện về hai con tàu rời, cảng Gaulan bắt đầu lan rộng trong các báo cáo phân tích an ninh. Sự chú ý của nhiều chuyên gia không chỉ dừng lại ở câu hỏi liệu chúng có chở sodium perchlorate hay không. Một câu hỏi khác cũng bắt đầu được đặt ra, nếu những chuyến tàu này thực sự là một phần của tuyến vận chuyển nguyên liệu phục vụ cho chương trình tên lửa của Iran, liệu đó có phải là toàn bộ câu chuyện hay không? Trong thế giới của các chương trình quân sự hiện đại, việc vận chuyển một loại hóa chất hiếm khi là hoạt động đơn lẻ. Nó thường chỉ là một mắt xích trong một chuỗi cung ứng lớn hơn nhiều, nơi nhiều loại nguyên liệu, thiết bị và công nghệ khác nhau được kết nối với nhau. Để hiểu rõ vì sao câu hỏi này lại quan trọng, cần nhìn vào cách các chương trình vũ khí hiện đại được xây dựng. Một tên lửa hoàn chỉnh không chỉ bao gồm động cơ. Nó còn cần hệ thống dẫn đường, cấu trúc thân, hệ thống điều khiển bay, đầu đạn và nhiều loại linh kiện điện tử khác nhau. Những thành phần này thường được sản xuất tại nhiều cơ sở khác nhau và đôi khi phải dựa vào các nguồn cung từ bên ngoài. Chính vì vậy, trong nhiều chương trình quân sự, việc duy trì các tuyến vận chuyển ổn định cho nguyên liệu và linh kiện là yếu tố quan trọng không kém việc phát triển bản thân vũ khí. Trong trường hợp của Iran, nhiều lĩnh vực trong chương trình quân sự của nước này đã phát triển đáng kể trong 2 thập kỷ qua. Tehran đã xây dựng một lực lượng tên lửa đa dạng, bao gồm các hệ thống tầm ngắn, tầm trung và nhiều loại rocket chiến thuật. Đồng thời, Iran cũng trở thành một trong những quốc gia phát triển mạnh mẽ các loại máy bay không người lái tấn công. Những hệ thống này đã được sử dụng trong nhiều cuộc xung đột khu vực và thu hút sự chú ý của các cơ quan an ninh trên khắp thế giới. Sự phát triển của các loại vũ khí này đòi hỏi một nền tảng công nghiệp tương đối phức tạp. Các nhà máy cần nguyên liệu để sản xuất nhiên liệu tên lửa, vật liệu kim loại cho thân tên lửa, các linh kiện điện tử cho hệ thống dẫn đường và nhiều loại thiết bị khác. Trong nhiều trường hợp, một phần của những nguyên liệu hoặc linh kiện này có thể phải được nhập khẩu thông qua các tuyến thương mại quốc tế. Đây chính là lý do vì sao những chuyến tàu như Sabzis và Bazin lại thu hút sự chú ý của nhiều nhà phân tích. Nếu những chuyến vận tải như vậy thực sự tồn tại trong thời gian dài, chúng có thể đóng vai trò như một phần của mạng lưới cung ứng rộng lớn hơn. Trong mạng lưới đó, các nguyên liệu và thiết bị khác nhau có thể được vận chuyển qua nhiều tuyến đường khác nhau trước khi đến được các cơ sở sản xuất. Một số chuyên gia an ninh cho rằng, trong nhiều chương trình quân sự bí mật, các tuyến vận chuyển thường được phân tách thành nhiều loại khác nhau. Một số chuyến tàu có thể chỉ chở nguyên liệu hóa học, những chuyến khác có thể liên quan đến thiết bị kỹ thuật, máy móc hoặc linh kiện điện tử. Bằng cách phân tán các loại hàng hóa này trên nhiều chuyến vận tải khác nhau, việc phát hiện toàn bộ chuỗi cung ứng trở nên khó khăn hơn nhiều. Điều này dẫn đến một giả thuyết mà một số nhà phân tích bắt đầu đặt ra. Nếu các chuyến tàu rời cảng Gaulan thực sự liên quan đến việc vận chuyển nguyên liệu cho nhiên liệu tên lửa, liệu những tuyến vận chuyển này có thể đang hỗ trợ cho nhiều lĩnh vực khác của chương trình quân sự Iran hay không? Ví dụ, một chương trình tên lửa không chỉ cần nhiên liệu, nó cũng cần hệ thống dẫn đường chính xác, các thiết bị điều khiển và nhiều loại cảm biến khác nhau. Ngoài ra, sự phát triển nhanh chóng của các hệ thống máy bay không người lái cũng làm tăng nhu cầu đối với nhiều loại linh kiện và vật liệu khác nhau. Các UAV hiện đại có thể sử dụng động cơ nhỏ, hệ thống dẫn đường vệ tinh, camera quang học và nhiều loại thiết bị điện tử phức tạp. Việc duy trì nguồn cung cho các linh kiện này đôi khi đòi hỏi các tuyến vận chuyển quốc tế phức tạp. Bên cạnh đó, một số báo cáo quốc tế trong những năm gần đây cũng nhắc đến khả năng Iran quan tâm đến các hệ thống phòng không hiện đại. Những hệ thống như vậy thường bao gồm radar, tên lửa đánh chặn và nhiều loại thiết bị điều khiển khác nhau. Mặc dù chưa có bằng chứng công khai cho thấy các hệ thống như vậy đang được vận chuyển qua các tuyến hàng hải liên quan đến câu chuyện này.
Nhưng sự tồn tại của những nghi vấn như vậy đã khiến nhiều cơ quan phân tích tiếp tục theo dõi sát sao các hoạt động vận tải trong khu vực. Một yếu tố khác khiến câu chuyện trở nên nhạy cảm hơn là bối cảnh địa chính trị hiện nay. Trung Đông trong những năm gần đây đã chứng kiến nhiều cuộc đối đầu quân sự trực tiếp và gián tiếp giữa các quốc gia trong khu vực cũng như các cường quốc bên ngoài. Trong môi trường như vậy, bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy một quốc gia đang củng cố hoặc mở rộng năng lực quân sự của mình đều có thể nhanh chóng trở thành tâm điểm của sự chú ý quốc tế. Trong trường hợp của Iran, lực lượng tên lửa và các hệ thống vũ khí liên quan được xem là một phần quan trọng trong chiến lược răn đe của nước này. Các hệ thống này cho phép Tehran duy trì khả năng đáp trả trong trường hợp xảy ra xung đột với các đối thủ mạnh hơn về quân sự. Chính vì vậy, bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy chương trình này đang được duy trì hoặc mở rộng đều có thể ảnh hưởng đến cách các quốc gia khác đánh giá tình hình an ninh trong khu vực. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhấn mạnh là cho đến thời điểm hiện tại, nhiều chi tiết trong câu chuyện này vẫn nằm ở mức nghi vấn. Việc 2 con tàu Iran rơi một cảng hóa chất lớn ở Trung Quốc không tự động đồng nghĩa với việc chúng đang vận chuyển nguyên liệu cho chương trình tên lửa. Cũng chưa có bằng chứng công khai nào cho thấy các chuyến tàu này đang chở vũ khí hoặc thiết bị quân sự hoàn chỉnh. Nhưng trong thế giới của các chương trình quân sự bí mật, những dấu hiệu nhỏ đôi khi có thể dẫn đến những câu hỏi lớn hơn nhiều. Một tuyến vận chuyển hóa chất, một cảng công nghiệp ít được chú ý và một số con tàu thuộc hãng vận tải bị trừng phạt có thể trở thành những mảnh ghép trong một bức tranh lớn hơn nhiều liên quan đến chuỗi cung ứng quân sự toàn cầu. Và đó chính là lý do vì sao câu chuyện về 2 con tàu rời cảng Gao Lan vẫn tiếp tục được các nhà phân tích theo dõi. Bởi nếu những nghi vấn xung quanh các chuyến vận tải này có phần nào đúng, điều đó có thể cho thấy rằng những gì đang diễn ra trên biển chỉ là phần nổi của một mạng lưới cung ứng phức tạp đang hoạt động âm thầm phía sau chương trình quân sự của Iran. Câu chuyện về 2 con tàu Iran rơi cảng hóa chất ở miền Nam Trung Quốc có thể, trên bề mặt, chỉ giống như một hoạt động thương mại bình thường giữa các doanh nghiệp trong ngành công nghiệp hóa chất. Nhưng khi các dữ liệu theo dõi tàu biển, hình ảnh vệ tinh và các hồ sơ trừng phạt quốc tế được đặt cạnh nhau, bức tranh bắt đầu trở nên phức tạp hơn nhiều. Những nghi vấn xung quanh loại hàng hóa có thể được vận chuyển, đặc biệt là sodium perchlorate, một tiền chất có thể được dùng trong sản xuất nhiên liệu rắn cho tên lửa, đã khiến nhiều chuyên gia an ninh chú ý. Trong thế giới hiện đại, sức mạnh quân sự của một quốc gia không chỉ nằm ở các hệ thống vũ khí hoàn chỉnh. Đằng sau mỗi tên lửa, mỗi máy bay không người lái hay mỗi hệ thống phòng không là cả một chuỗi cung ứng phức tạp gồm nguyên liệu, linh kiện, thiết bị và công nghệ. Nếu một quốc gia có thể duy trì được chuỗi cung ứng đó, họ có thể tiếp tục phát triển hoặc tái tạo năng lực quân sự của mình, ngay cả khi phải đối mặt với các lệnh trừng phạt và những hạn chế thương mại nghiêm ngặt. Chính vì vậy, những chuyến vận tải tưởng chừng nhỏ bé trên các tuyến hàng hải quốc tế đôi khi lại có ý nghĩa lớn hơn rất nhiều. Một lô hóa chất công nghiệp, một chuyến tàu ghé cảng ít được chú ý hay một tuyến vận chuyển lặp lại nhiều lần có thể trở thành những mảnh ghép quan trọng trong việc duy trì một chương trình quốc phòng. Trong trường hợp của Iran, các hệ thống tên lửa và các loại vũ khí liên quan được xem là một phần quan trọng trong chiến lược răn đe của nước này. Bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy chuỗi cung ứng phục vụ cho chương trình này vẫn đang hoạt động đều có thể ảnh hưởng đến cách các quốc gia khác đánh giá tình hình an ninh trong khu vực. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhớ là cho đến thời điểm hiện tại, nhiều chi tiết trong câu chuyện này vẫn nằm ở mức nghi vấn. Việc 2 con tàu Iran rời một cảng hóa chất ở Trung Quốc không tự động đồng nghĩa với việc chúng đang vận chuyển nguyên liệu cho chương trình tên lửa. Cũng chưa có bằng chứng công khai cho thấy các chuyến tàu này đang chở vũ khí hoặc thiết bị quân sự hoàn chỉnh. Nhưng chính những dấu hiệu nhỏ như vậy thường là lý do khiến các cơ quan phân tích an ninh tiếp tục theo dõi sát sao các hoạt động vận tải trên toàn cầu. Trong một thế giới nơi công nghệ lưỡng dụng ngày càng phổ biến và các chuỗi cung ứng công nghiệp trải dài qua nhiều quốc gia, ranh giới giữa thương mại dân sự và công nghệ quân sự đôi khi trở nên rất mong manh. Và đó chính là lý do vì sao những câu chuyện như thế này luôn thu hút sự chú ý của các chuyên gia, các cơ quan an ninh và cả những người quan tâm đến các vấn đề quân sự quốc tế. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những hồ sơ quân sự, những bí ẩn địa chính trị và những câu chuyện ít được biết đến phía sau các chương trình vũ khí trên thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Việc đăng ký của bạn không chỉ giúp kênh phát triển, mà còn giúp bạn không bỏ lỡ những phân tích mới nhất về các sự kiện quân sự và an ninh đang diễn ra trên toàn cầu.